Hướng dẫn sử dụng Wago 750347 với PLC Schneider. 1. Kết nối dây dẫn tín hiệu module với PLC mạng CAN Open như hình ảnh đính kèm. Trong điều kiện sử dụng thực tế, cần đấu nối đầy đủ các pin chức năng tương ứng và sử dụng điện trở cuối cho các điểm mạng ở xa. 2. Trong phần mềm lập trình PLC, khai báo module Wago 750347 và các module chức năng theo thực tế. 3. Khai báo địa chỉ CAN Open cho module Wago trong phần mềm và cài đặt thanh gạt bên ngoài tương ứng. Địa chỉ tối đa có thể cài đặt là 127. Bốn. Viết một đoạn chương trình điều khiển đơn giản và download xuống PLC. 5. Chạy thử và kiểm tra.